nó phồng rộp lên ngon quá chừng luôn. Xin chào cô bác anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ cách làm thịt heo quay bằng nồi chiên không dầu. Bây giờ thì nhà nào cũng có nồi chiên không dầu, cho nên nó làm thịt heo quay rất là dễ. Với cách hôm nay thì mình làm thịt heo quay rất là nhanh luôn, mà miếng thịt của mình nó cũng thấm gia vị nữa. Cô bác anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Ở đây mình có miếng thịt ba rọi. Cái nồi chiên không dầu của mình nó nhỏ cho nên nó làm mình cắt một miếng này nó vừa cái nồi chiên không dầu thôi. Mình mua miếng bự lắm nhưng mình cắt một miếng nhỏ lại. Gia vị quay hôm nay thì mình sẽ chia sẻ công thức khác hơn là cái lần trước. Lần trước thì mình ướp gia vị khô, lần này thì mình sẽ ướp gia vị nước. Ở đây mình có một củ tỏi nè, 2 củ hành, một nhánh gừng. Mình sẽ giã nhuyễn cái phần này ra. Hành gừng với tỏi mình đã giã nhuyễn rồi. Mình sẽ cho vào trong cái túi lọc này, mình vắt lấy cái phần nước để vào trong cái túi lọc trà hoặc là cái miếng vải thì cô bác anh chị vắt lấy nước nó dễ hơn. Mình vắt ra cái chén vậy luôn. Vắt ra khoảng chừng 2 muỗng nước. Cái nước cốt này nó thơm lắm. Cái xác hành gừng này thì cô bác anh chị cho vào trong cái chảo nước để mình luộc cái miếng thịt đó. Miếng thịt này mình đã rửa, mình cạo cho thật là sạch rồi. Bây giờ thì mình sẽ trụng lên. Mình để cái bề da xuống trước nè, để sôi lên khoảng chừng 5 phút nha, để cho cái phần da này nó chín khoảng chừng 50% vậy á. Mình đi pha gia vị tí xíu nữa, mình ướp vào trong thịt. Muỗng cà phê hạt nêm, 2 muỗng nước tương, 1 muỗng cà phê đường, một tí xíu ngũ vị hương. Mình làm có khoảng chừng 1/4 muỗng cà phê thôi. Nếu như cô bác thích mùi ngũ vị hương nhiều thì mình cho nhiều một chút xíu. Một chút tiêu xay. Mình trộn đều tất cả cái phần gia vị này tí xíu nữa mình ướp nha. Mình ướp nước tương rồi cho nên mình không có để muối. Mình đã luộc miếng thịt xong rồi mình vớt ra. Vớt ra để cho nó nguội tí xíu. Bây giờ thì mình sẽ đi ướp gia vị nha. Cái phần da này nó không có chín, nó hơi mềm tí xíu thôi. Mình lấy chiếc đũa mình xăm vô nó mềm chút thôi. Nó chín khoảng chừng 50% là được. Bây giờ mình sẽ đi cắt vài đường ở trên cái mặt thịt để mình ướp cho nó mau thấm á. Dàn tí xíu nữa mình chặt nó cũng dễ nữa. Ở trên cái phần da cô bác anh chị dùng cái dao hoặc cái nĩa mình xăm ở trên mặt da vậy nè, để tí xíu nữa mình quay lên nó nở, nó phồng đều. Mình dùng cái nĩa mình xăm gì cũng được nữa nè, xăm cho nó lủng lủng cái phần da đó. Mình xăm đều rồi thì mình sẽ lật cái phần thịt lên để mình đi ướp. Ướp gia vị này thì cô bác anh chị ướp trên bề thịt thôi, đừng có ướp bề da nha. Cô bác ướp hết cái gia vị này vô trong miếng thịt. Bây giờ thì mình sẽ để cái miếng thịt như vậy, mình để mình ướp khoảng chừng nửa tiếng nha. Sau nửa tiếng mình ướp thịt đây, bây giờ thì mình sẽ lấy cái nồi chiên không dầu, mình lót một miếng giấy bạc ở bên dưới. Mình lót 2 miếng giấy bạc luôn để cho nó dày tí xíu. Mình lấy miếng thịt mình để vô trong nồi. Ở trên cái phần da cô bác anh chị lấy cái muỗng mình cạo hết cái phần nước gia vị nó dính nè, để cho nó khô cái miếng da. Nồi chiên không dầu của mình nó nhỏ mình làm miếng thịt gì là vừa luôn nè. Mình sẽ lấy miếng chanh nhỏ vậy nè, mình dắt lên trên cái mặt da, lấy cái nước chanh mình chà lên trên cái da gì. Tha chanh lên trên da tí xíu nữa mình quay lên cái da nó giòn lắm. Tha chanh lên rồi thì cô bác anh chị lấy một miếng muối lấy muối nhuyễn nè, mình rưới lên trên mặt da, rưới đều lên trên mặt da một lớp mỏng thôi. Mình lấy cái tay mình nhúm tí xíu vậy nè, mình gắt đều lên, đừng để nhiều quá nó mặn.
Bây giờ thì mình sẽ cho vào trong nồi chiên không dầu. Bước này thì mình sấy cho cái phần da nó khô. Mình sấy ở nhiệt độ là 100 độ C. Thời gian là 30 phút. Miếng thịt heo mình đã sấy được 30 phút rồi. Đây nè, cái miếng da giờ nó khô ráo là gì nè. Bây giờ thì mình sẽ cho ngược lại. Mình sẽ đi quay cái miếng này. Giờ mình sẽ dặn nhiệt độ là 180 độ C. Mình quay lần đầu tiên là 40 phút nha. Cái máy của mình chỉ có 30 phút thôi. Tí xíu nữa mình dặn lại thêm 10 phút nữa. Miếng thịt mình đã quay được 40 phút rồi. Wow, coi nè. Nó nở phồng rộp lên luôn. Ôi, ngon quá. Nó nở lên miếng da coi nè. Mê chưa? Giờ thì mình sẽ lấy miếng thịt ra khỏi giấy bạc nha. Giờ mình để miếng thịt lại trong nồi. Nó nở phồng rộp lên coi nè. Thấy mê chưa? Mình cho lại trong nồi. Lần này thì mình sẽ mở nhiệt cao hơn là 200 độ C. Lần này thì mình sẽ quay thêm 15 phút nữa. Cô bác anh chị cứ mở ra mình thăm chừng. Mình thấy miếng thịt nó da nó phồng lên giòn á, thì mình lấy ra luôn. Tại vì cái nồi này á, mình không có thấy được cái miếng thịt ở bên trong á, cho nên nó là khi mà mình nướng á, thì mình cứ thăm chừng, cứ dở ra thăm chừng gì nè. Gọt phồng lên đây nè. Dở ra mình thăm chừng tiếp. Mua cái nồi này biết có lâu luôn rồi đó, mà ít có xài lắm. Mới có nướng chừng 2-3 lần vậy à. Còn nguyên trong thùng luôn. Bây giờ miếng thịt của mình đã quay xong rồi. Mình quay hết 15 phút luôn nè. Trời ơi, nó phồng rộp lên ngon quá chừng luôn. Coi nè, thấy mê chưa? Bây giờ thì mình sẽ lấy miếng thịt ra luôn nha. Quay thịt heo mà nghe cái tiếng này là mê nhất luôn á. Cái miếng thịt quay mình quay bằng cái nồi chiên không dầu nó ngon xuất sắc thiệt đó chứ. Bây giờ nguội rồi thì mình sẽ cắt ra. Giòn rụm luôn á. Mà bên trong á nó mọng nước luôn chứ nó không có bị khô đâu. Coi nè. Con của mình đó, nó thích ăn cái nạc này nè. Hôm bữa làm cái miếng thịt heo quay á, nó gỡ cái nạc này với cái da nó ăn hết trơn à. Hôm nào á, thì mình sẽ đi làm thịt quay mà mình làm da không cho cô bác anh chị xem nha. Mình chặt ra từ miếng nhỏ nhỏ để mình ăn cơm luôn. Nay thì mình sẽ chặt 2 miếng vậy thôi. Cái này chắc ăn nguyên ngày luôn á. Mình ăn cái miếng da cho cô bác anh chị nghe cái tiếng giòn nha. Nó kêu lớn quá trời. Ngon quá chừng luôn. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác anh chị và các bạn là video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.